Hello, xin chào tất cả các bạn. Trong clip này mình chia sẻ với các bạn một cái cách đơn giản để chữa trị cho một cái căn bệnh mà nó thường xuyên xảy ra trên hầu hết tất cả các loại máy cắt vải đứng như thế này. Và đây là cái máy cắt vải đứng Casiman. Nếu các bạn đang dùng những cái thương hiệu khác, ví dụ như là KM, Hitman, vân vân, thì các bạn hãy cứ yên tâm. Với cách này các bạn đều có thể sử dụng để chữa trị bệnh cho máy cắt vải của các bạn. Vậy bệnh đó là bệnh gì? Nó gây thiệt hại gì? Thì mình sẽ quay chi tiết cho các bạn xem. Cái bệnh mà mình nói đến đó chính là cái bệnh kẹt lưỡi gà đó các bạn. Các bạn thấy cái lưỡi gà nó rất là cứng. Khi mà mình sử dụng cắt qua một cái thời gian thì nó sẽ bị kẹt cứng như thế này. Các bạn thấy không? Mình bóp lưỡi gà nó còn đứng nguyên thôi, nó không có rớt xuống, gây nguy hiểm cắt và gây nguy hiểm đến tay của các bạn. Khi máy của các bạn bị tình trạng kẹt cứng lưỡi gà như thế này thì các bạn tự sửa tại nhà hay là các bạn mang ra tiệm cho thợ sửa. Nếu các bạn sửa tại nhà thì các bạn sẽ sửa như thế nào? Các bạn có dùng cái cách mà mình sắp chia sẻ cho các bạn hay không? Các bạn hãy comment ở phần nhận xét bên dưới. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu chữa trị bệnh kẹt lưỡi gà để giúp các bạn. Các bạn hãy cho cái lưỡi gà xuống và hở lên một tí nha. Mình sẽ dễ làm hơn. Các bạn dùng quýt để mở hai con ốc ở lưỡi gà ra. Và mình sẽ mở hai con ốc ở vị trí này. Các bạn vặn theo chiều ngược kim đồng hồ để mở. Và mình đã tháo cái lưỡi gà ra khỏi cái thanh lưỡi gà. Các bạn sẽ để qua một bên. Rồi sau đó các bạn lấy cái thanh lưỡi gà ra khỏi cái máy. Đó, các bạn thấy lấy ra rất là dễ dàng. Rồi sau đó mình sẽ cắm cái thanh lưỡi gà vào lại, nhưng mà mình cắm cho nó lệch qua một bên, ở phía bên ngoài không cắm như ban đầu. Trước khi mình cắm vô á, mình bóp cái lưỡi gà, bóp như thế này. Đó, bóp giữ chặt luôn. Thì các bạn sẽ dùng thanh lưỡi gà, các bạn sẽ làm cho bụi nó rớt ra ngoài. Bụi chính là nguyên nhân gây kẹt lưỡi gà máy của các bạn. Các bạn thấy cái phần bụi á, nó bám ở bên trong, nó kẹt rất là cứng. Mình sẽ bóp chặt như thế này nha các bạn. Đó, khi lấy ra thì các bạn thấy không, nó rất là nhẹ nhàng đúng không? Đó, bây giờ mình thả lỏng xuống rất là nhẹ nhàng. Và mình để ở vị trí phía trên cao cao như thế này, mình sẽ lắp cái lưỡi gà vào lại như ban đầu. Đây là cái phần mà bụi nó bám vào này, nó dính cứng luôn. Rồi mình sẽ dùng quýt để vặn lại. Như ban đầu thì nó như thế này. Thì để vặn cho dễ thì các bạn hãy để hai con ốc vào lưỡi gà trước khi mình vặn vô. Như thế này mình sẽ dễ dàng lắp vào cái thanh lưỡi gà hơn. Các bạn thấy không? Mình lắp rất là dễ dàng. Mình sẽ vặn theo cái chiều xuôi theo kim đồng hồ để vặn vào nha các bạn. Các bạn sẽ vặn chặt lại như ban đầu. Nếu các bạn vặn không chặt thì nó sẽ gây rất là nguy hiểm. Khi mình cắt có thể là nó cản dao, nó gây nguy hiểm cho mình. Như vậy là mình đã làm xong. Các bạn thấy là mình bóp rất là nhẹ nhàng, không bị kẹt cứng giống như ban đầu nữa. Các bạn thấy rất là nhẹ nhàng và dễ dàng. Với cái này thì các bạn sẽ dễ dàng xử lý tại nhà mà không có cần phải mang ra tiệm để cho thợ họ làm, mình mất thời gian và tốn tiền chi phí vận chuyển nữa. Cảm ơn các bạn đã xem clip của mình. Nếu bạn thấy clip có ích thì các bạn hãy chia sẻ cho bạn bè khác cùng xem. Và nhớ đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.